Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 216, sau khi tượng thần chi chủ xuất hiện, chỉ một bàn tay đánh xuống, Lão đã trấn áp được La Phong và ném vào một vòng xoáy. Tiếp theo, chỉ thấy trong chớp mắt kim sắc cự thú đã hiện ra một cảnh tượng trống trải ở một nơi xa lại. Nơi phân thân kim sắc cự thú bị truyền tống đến là một tuyệt địa, nếu La Phong không tự mình thoát ra được thì sẽ bị mắc kẹt ở đó mãi mãi. Sở dĩ ông ta làm như vậy, thực chất là tuân theo lời căn dặn của tọa sơn khách nhằm khảo nghiệm. Còn La Phong vừa tới, anh ấy thấy nơi này không những không có dao động, nó còn không thể kết nối vào mạng vũ trụ ảo, thậm chí đến thần quốc của bản thân cũng hoàn toàn không thể cảm ứng được. Sau khi liên tục bay lượn hơn một năm, La Phong với thân hình kim giác cự thú đã tiến vào một hệ sao có 3 hành tinh đặc biệt. Tại đây, La Phong gặp được 3 vị vũ trụ bá chủ. Ba người này vừa nhìn thấy kẻ ngoại lai thì liền ra tay vây công để đoạt lấy trí bảo. Đối diện với họ, La Phong chỉ có thể phản kích. Anh ấy trực tiếp phóng ra lĩnh vực loại trí bảo Cửu Hao Hà. Trong nháy mắt đã áp chế được tốc độ hành động của cả ba. Ba tên kia thấy không thể tiếp cận, liền muốn rút lui, nhưng La Phong đã nhắm vào bạt kiếm tôn giả. Kẻ ra tay đầu tiên nhắm làm gì? Không chút chần chừ, La Phong đuổi theo và lao vào vòng chiến với hắn, dựa vào siêu phòng ngự của đỉnh phong chí bảo kiếp giáp, cho dù thực lực của bạch kiếm tôn giả vượt xa cậu, dù hắn có tung hết tuyệt chiêu cũng không thể làm La Phong gặp một chút thương tổn nào. Ngược lại, thân thể của bạt kiếm tôn giả vì liên tục bùng cháy nên tiêu hao cực kỳ nhanh chóng. Trốn không thoát, đánh không thủng, lớp phòng ngự cứ tiếp tục hao tổn thế này thì chỉ có con đường bỏ mạng. Cuối cùng, bạt kiếm tôn giả đã chọn cách tự bạo và nổ tung tại chỗ. La Phong thấy vậy, liền lấy 2 kiện chí bảo mà hắn để lại, sau đó chất vấn 2 vị vũ trụ bá chủ đang quan chiến ở đằng xa, xem có muốn chiến tiếp không. Thấy vậy, 2 người kia vội vàng giải thích rằng việc ra tay trước đó hoàn toàn là do bạt kiếm tôn giả dụ dỗ. Đến đây, La Phong hỏi 2 người về tình hình của tuyệt địa này thì mới biết, tuyệt địa có đường kính lên tới 10 vạn năm, ánh sáng nhìn thì giống tinh không bình thường, nhưng thực chất lại là một mê cung mãi mãi không thể thoát ra. Vô số cường giả đã bị mắc kẹt tại đây, chỉ có Thương Hóa tôn giả bằng cách vứt bỏ phân thân cùng trí bảo và tự bạo mới có thể thoát khỏi đây. Ngay lập tức, 2 người kia liền khuyên La Phong học theo cách này, nhưng La Phong nói rõ rằng mình sẽ không dễ dàng tự bạo. Sau đó, câu chuyện đổi thành phân thân ma sát tộc và bay thẳng về phía sâu trong tinh không. Chớp mắt đã hơn 2 tháng trôi qua, phân thân ma sát tộc đang phiêu bạt trong tinh không, bất ngờ đi qua một tầng gợn sóng không gian. Cảm nhận có điều kỳ lạ, La Phong liền tiến vào nơi này xem thử. Tại đây, mỗi một hành tinh đều chứa đựng những mạch khoáng sản quý giá. La Phong lập tức chuyển đổi thành phân thân kim giác cự thú, thôn phệ các kim loại quý hiếm để khôi phục cơ thể lại trạng thái đỉnh phong. Trong lúc dò xét bí mật của vùng tinh không này, La Phong thấy một dầu tinh không cự cú khác xuất hiện. Vừa gặp nhau, đối phương liền nói rằng mình nhận lệnh từ Liên minh tinh không cự thú, đặc biệt đến đây để dẫn kim giác cự thú trở về tộc. La Phong lúc này mới vỡ lẽ, nơi được gọi là tuyệt địa thực chất là thánh địa do thủy tổ của Liên minh tinh không cự thú nắm quyền kiểm soát. Nơi đây được chia thành 2 phần trong và ngoài, nơi các dị tộc bị vây khốn, trước đó là vùng tinh không bên ngoài, còn nơi mình vừa tới là tinh không bên trong. Tiếp theo, tinh không cự thú dẫn La Phong đi qua trùng động, rồi đặt chân đến thánh địa của liên minh là tinh không thần sơn. Vừa thấy La Phong, 10 mấy đầu kim giác cự thú đồng tộc nhiệt tình chào đón, thậm chí còn đưa anh ấy đi chào hỏi 2 vị vũ trụ chi chủ thuộc mạch kim giác cự thú. Gặp nhau, 2 vị cường giả này cực kỳ đánh giá cao thiên phú của La Phong, nói rằng sẽ tiến hành bồi dưỡng đặc biệt cho cậu, vì tin rằng La Phong sẽ có hy vọng đột phá lên cảnh giới vũ trụ chi chủ. Đúng lúc này, 2 người nhận được chỉ thị của thủy tổ, ông muốn đích thân gặp mặt La Phong. Phải biết rằng, cảnh giới của vị thủy tổ này đã đạt đến cấp bậc vũ trụ tối cường giả. Thấy thế, La Phong liền đi lên đỉnh thần sơn và dị kiến thủy tổ. Vừa gặp, thủy tổ đã khen ngợi màn thể hiện của La Phong. Sau đó, ông lại bất ngờ vạch trần thân phận của La Phong. Ông nói cậu là nhân loại, chứ không phải tinh không cự thú, hoàn toàn không thể che mắt được mình. Đến đây, La Phong bị dọa trong hoàng hồn. Không ngờ, thủy tổ chỉ liếc mắt một cái, đã nhìn thấu thân phận thực sự của mình. Không chần chừ, La Phong lập tức chuyển về hình thái nhân loại cung kính hành lễ, đồng thời giải thích rằng mình không cố ý lừa dối, việc đoạt xá kim giác cự thú năm xưa cũng chỉ là hành động bất đắc dĩ trong lúc tuyệt vọng. Nghe vậy, thủy tổ không hề bận tâm, ông tiết lộ rằng tất cả những việc này không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên, đây hoàn toàn là sắp đặt của lão sư cậu tọa sơn khách, chính tọa sơn khách đã nhờ ông cho La Phong vào. Đến đây, La Phong mới ngơ ngác ngỡ ngàng ngã ngửa, không biết nên vui hay buồn. Và liệu rằng tại đây, La Phong sẽ học được gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!